có đầy đủ tài liệu chứng minh sao yêu cầu đó và liên minh có yêu cầu. Xin đây là quan điểm của cảnh sát thực hiện. Và sẽ tuyên bố một lần tạm nghỉ xét xử các đương sự và bản ghi này thư ký tòa ghi biên bản phiên tòa làm Nguyễn Thu Hải, đại diện kiểm sát nhân dân quận Hoàn Kiếm và Trần Thị Ngoan, kiểm sát viên, ngày 20-21 tháng 4 năm 2011 tại trụ sở tòa án nhân dân quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội xét xử sơ thẩm công khai vụ án dân sự thụ lý số 118 ngày 6 tháng 8 năm 2010 về việc ly hôn theo quyết định đưa quán xét xử số 05 ngày 1 tháng 3 năm 2011 giữa ngư dân thì Nguyễn Thanh Thủy sinh năm 1976 đăng ký nhân khẩu thường trú tại số 76 phố Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội, hiện trú tại số 50 Thị Thanh, quận Đống Đa, Hà Nội. Người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của ngư dân gồm có ông Nguyễn Hoàng Hải, ông Nguyễn Hoàng Trung, luật sư văn phòng luật sư Hoàng Hải, thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội, luật sư Lê Đình Ứng, văn phòng luật sư Thiên Ứng, thuộc đoàn luật sư thành phố Hà Nội, ông Nguyễn Thiều Dương, luật sư công ty luật trách nhiệm hữu hạn Đại Việt. Hai bị đơn anh Bùi Đức Minh sinh năm 1975, trú tại số 31, 33 khu Cầu Gỗ, phường Hàng Bạc, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của bị đơn là bà Trần Hồng Phúc, luật sư của công ty trách nhiệm hữu hạn luật và thực hành luật Nguyễn Chiến. Ông Nguyễn Văn Từ, giảng viên chính, phó chủ nhiệm khoa pháp luật dân sự, trường Đại học Luật Hà Nội, nhận thấy theo đơn ly hôn ngày 12 tháng 4 năm 2010 và tại các bản tự khai, lời khai tại tòa án, nguyên đơn chị Nguyễn Thanh Thủy trình bày về tình cảm chị Bái Minh kết hôn trên cơ sở tự nguyện có đăng ký kết hôn tại Ủy ban nhân dân phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội vào ngày 3 tháng 8 năm 2004. Ban đầu khi mới kết hôn, cuộc sống vợ chồng không có mâu thuẫn về tình cảm như vật chất. Tuy nhiên, sau một thời gian tình cảm vợ chồng đã xuất hiện những rạn nứt nghiêm trọng, quá trình mâu thuẫn kéo dài nhiều năm, đặc biệt từ năm 2009, mức độ mâu thuẫn ngày càng trầm trọng, không thể kháng kháng được. Nguyên nhân do hai bên bất đồng quan điểm sống, tính cách khác nhau, anh Minh thiếu tôn trọng chị Thủy hay kiểm soát tài chị qua tài liệu máy tính, thường ghen tôn vô cớ. Chị đã trao đổi với anh Minh nhưng anh Minh không thay đổi. Anh Minh còn là một người thiếu kiểm chế, dễ mất kiểm soát. Trong năm 2009, nhiều lần anh Minh dọa ba mẹ con chị và chị khác có hành vi bóc cổ chị đêm khuya. Mâu thuẫn vợ chồng đã được gia đình hai bên can thiệp giúp đỡ nhưng không được giải quyết. Không giải quyết được, tháng 12 năm 2009, vợ chồng mâu thuẫn trầm trọng, anh Minh đánh chị Thủy gây chân thương nặng. Cả hai chống ly thân từ đó đến nay. Quá trình giải quyết vụ án tại tòa, anh Minh nhiều lần gửi đơn thư đến nhiều cơ quan đối tác của chị Thủy, vu khống người khác có quan hệ tình cảm với chị Thủy, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín xây dựng chị Thủy. Anh Minh còn tố cáo sai sự thật, bôi nhọ danh dự tôn giáo, gây mất trật tự tại trường nơi các con đang học. Những hành động nêu trên của Minh càng làm cho mâu thuẫn vợ chồng trầm trọng, ảnh hưởng đến việc học tập các con, làm các con luôn sống trong căng thẳng lo âu. Nay chị Thủy xác định tình cảm vợ chồng không còn, mục đích ly hôn, mục đích hôn nhân không đạt được, nên chị đề nghị tòa án giải quyết cho ly hôn. Về con chung, cả hai có hai con chung là cháu Bùi Bảo Hưng sinh ngày 9 tháng 10 năm 2004, cháu Bùi Ngọc Bảo Nhi sinh ngày 8 tháng 5 năm 2007. Sau khi ly hôn, chị đề nghị được trực tiếp nuôi dưỡng hai con và không yêu cầu anh Minh phải đóng góp tiền nuôi con. Vì theo chị, anh Minh tính khí thất thường, dễ mất kiểm soát, sử dụng bạo lực trong gia đình nên không thể đảm bảo nuôi dưỡng dạy dỗ các cháu. Hai cháu hiện đang còn nhỏ, đặc biệt cháu Nhung từ nhỏ có biểu hiện hội chứng tự kỷ nên rất cần tình cảm của mẹ em gái. Hai cháu học cùng một trường rất vốn với nhau. Vì vậy không nên tách các cháu ra để cháu có điều kiện cần về mặt tâm lý. Hiện tại thì đang trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc cả hai cháu. Cả hai đang học tại trường Thiên Nam, phố Tô Ngọc Vân. Học phí hàng tháng của hai cháu trung bình hơn 10 triệu đồng. Chị là người chi trả toàn bộ. Chị khẳng định có đủ điều kiện để nuôi dưỡng chăm sóc các cháu cho đến khi trưởng thành. Mức lương hiện nay của chị ở công ty cổ phần Tập đoàn Ngọc Sơn là 30 triệu đồng một tháng. Ngoài ra còn được công ty chi trả toàn bộ chi phí đi lại, ăn ở, sinh hoạt hàng ngày. Về tài sản chung, nhà đất ở danh mục chung không đề nghị toán giải quyết. Quá trình chung sống ở nhà của bố mẹ anh Minh, cả hai cũng
không có đóng góp sửa chữa cải tạo gì nên không có yêu cầu gì. Tại bản tuyên khai ngày 6 tháng 5 năm 2010 và những lời khai tiếp theo tại tòa án, bị đơn anh Bùi Hữu Minh trình bày anh và chị Thủy tự nguyện tìm hiểu kết hôn với nhau và đăng ký kết hôn như chị Thủy khai là đúng. Tuy nhiên theo anh, sau khi kết hôn vợ chồng anh sống hạnh phúc, không có mâu thuẫn gì lớn thì đã va chạm nhỏ. Nếu có chuyện gì không thống nhất thì khó bàn bạc với nhau và cuối cùng đi đến thống nhất là theo quyết định của chị Thủy. Tháng 6 năm 2009, vợ chồng có phát sinh mâu thuẫn do chị Thủy có quan hệ tình cảm không trong sáng với người khác. Đến tháng 12 năm 2009 thì mâu thuẫn trầm trọng, vợ anh tự ý đưa hai con đi sống cách riêng với gia đình. Anh thấy mình không có bất kỳ sai lầm, hành động, lời nói là xúc phạm vợ con. Anh và gia đình đã khuyên bảo chị Thủy quay về, nhưng chị Thủy không quay về và tránh mặt anh. Từ vợ, nay vợ anh là đơn ly hôn, xuất phát từ việc có quan hệ không trong sáng với người khác do môi trường công tác của chị Thủy tiếp xúc với nhiều khách hàng đối tác. Anh cũng xác nhận trong thời gian qua anh có biện pháp bảo vệ hạnh phúc bằng cách gặp đối tác, cơ quan đoàn thể của những người quan hệ không trong sáng với chị Thủy để yêu cầu họ chấm dứt tình cảm với chị Thủy. Anh trình bày chị Thủy khai cháu Hưng có hội chứng tự kỷ, nhưng theo anh cháu Hưng không sao cả, vẫn phát triển bình thường. Anh không đồng ý ly hôn vì vẫn còn tình cảm. Đề nghị tòa án